Giữa lúc xung đột có nhiều diễn biến kịch tính, Nga lên kế hoạch tiến hành cải cách lớn trong lực lượng vũ trang. Trong khi đó, Nga triển khai hàng loạt tàu chiến mang tên lửa hành trình trực chiến ở Biển Đen. Cường quốc quân sự cũng sẵn sàng triển khai ngư lôi ngày tận thế cho siêu tàu ngầm hạt nhân. Đáng chú ý, tướng Anh thừa nhận quân đội tạm thời yếu đi do viện trợ xe tăng Challenger 2 cho Ukraine. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, Trung Quốc diễn tập bắn đạn thật ở Biển Đông khi tàu Mỹ tiến vào khu vực. Vì sao cuộc chạy đua vũ trang ở châu Á có nguy cơ vượt tầm kiểm soát? Tăng trưởng kinh tế năm 2022 của Trung Quốc đạt mức thấp nhất trong gần nửa thế kỷ. Mưa bão khiến đường phố ở Sacramento, Mỹ ngập như sông. Hình ảnh các du khách trong trang phục truyền thống đổ về đền chùa Thái Lan. Tất cả sẽ được cập nhật trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, giữa lúc chiến trường ở Ukraine diễn ra với nhiều kịch tính thì Nga tiếp tục có động thái mới nhằm nâng năng lực quốc phòng. Đài Sky News ngày 17 tháng 1 đưa tin, Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố những cải cách lớn đối với thành phần và hệ thống quản lý của các lực lượng vũ trang Nga diễn ra trong vòng 3 năm tới. Theo bộ này, trong những thay đổi sẽ có quyết định tăng số lượng quân nhân của Nga lên 1,5 triệu người. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết, chỉ bằng cách củng cố các cấu trúc chính của lực lượng vũ trang mới có thể đảm bảo an ninh của nhà nước và các cơ sở quan trọng của Liên bang Nga. Viện Nghiên cứu Chiến tranh trước đây cho biết Moscow có khả năng đang cố gắng chấm dứt chuỗi thành công ở Ukraine trong xung đột và giành lại thế chủ động. Như chúng tôi đã đưa tin, Mỹ đồng ý huấn luyện binh sĩ Ukraine để sử dụng hệ thống tên lửa Patriot. Đài CNN dẫn lời căn cứ lục quân Mỹ ngày 16 tháng 1 thông báo quân đội Ukraine đã đến căn cứ Fort Sill ở Oklahoma để bắt đầu đợt huấn luyện. Theo các quan chức Lầu Năm Góc, Mỹ sẽ huấn luyện khoảng 90 đến 100 binh sĩ Ukraine trong vài tháng về cách sử dụng và bảo dưỡng hệ thống phòng không Patriot. Theo trợ lý báo chí Lầu Năm Góc Drider, một khi được trang bị, hệ thống Patriot sẽ góp phần tăng cường năng lực phòng không cho Ukraine và khả năng bảo vệ người dân trước các cuộc không kích tiếp diễn của Nga. Tên lửa Patriot được chế tạo bởi hãng Raytheon. Ban đầu có mục đích nhằm chặn máy bay tầm cao. Đến thập niên 1980, tên lửa được sửa đổi để tập trung vào mối đe dọa mới từ các tên lửa đạn đạo chiến thuật. Phản ứng với thông tin huấn luyện trên, hãng tin Reuters ngày 11 tháng 1 dẫn lời đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov cho rằng điều này là sự xác nhận việc tham gia trên thực tế của Washington vào xung đột ở Ukraine. Trong khi đó, Nga tiếp tục có những động thái tăng sức ép đối với nước láng giềng. Báo Pravda của Nga ngày 16 tháng 1 đưa tin 17 tàu chiến Nga, trong đó có 6 tàu mang tên lửa hành trình Kalib, đang thực hiện nhiệm vụ trực chiến ở Biển Đen gần lãnh thổ Ukraine. Hải quân Ukraine lưu ý số tên lửa có khả năng khai hỏa trên 6 tàu chiến Nga là khoảng 30 tên lửa. Ngoài ra, 2 tàu của Nga đang trực chiến ở biển Azov, còn có 9 tàu khác được Moscow triển khai ở Địa Trung Hải. Trước đó vào ngày 14 tháng 1, Nga lần đầu tiên điều động tàu sân bay mang tên lửa hành trình Kalib đến Biển Đen kể từ đầu năm. Cùng ngày, các lực lượng Nga đã tiến hành một cuộc tấn công tên lửa lớn vào Ukraine. Báo Mirror của Anh ngày 12 tháng 1 còn đưa tin, một hạm đội tàu chiến và tàu ngầm khổng lồ của Nga đã được huy động, làm dấy lên lo ngại về cuộc tấn công mới vào Ukraine. Ít nhất 6 tàu chiến, trong đó có 2 tàu tấn công mặt đất khổng lồ chở theo nhiều binh lính, tạo nên một hạm đội sẵn sàng chiến đấu từ Biển Đen. Trong số đó có tàu đổ bộ Piotr Mogunov, tàu tấn công đổ bộ lớn nhất ở Biển Đen, và các tàu ngầm trang bị tên lửa hành trình. Theo The Mirror, động thái có thể báo hiệu một chiến dịch quân sự mới, có thể là một nỗ lực khác nhằm tấn công miền nam Ukraine, hoặc thậm chí là nỗ lực thiết lập một cây cầu trên bộ với Transnistria, bang ly khai của Moldova. Ngoài ra, theo The Mirror, giới chuyên gia cũng cho rằng Moscow có thể đang chuẩn bị bảo vệ hạm đội trước các đội tên lửa tầm xa của Ukraine. Một chuyên gia về Nga nói với The Daily Mirror rằng sự gia tăng lực lượng dường như là bất thường, có thể gợi ý về một sự thay đổi nhịp độ của xung đột, có thể liên quan đến Moldova. Bất kỳ việc mở ra một mặt trận mới nào cũng sẽ gây áp lực to lớn đối với phương Tây khi họ đang nỗ lực vận chuyển nguồn cung và thiết bị quân sự lớn đến tiền tuyến. Liên quan đến sức mạnh của cường quốc quân sự Nga, một nguồn thạo tin với Bộ Quốc phòng nói với hãng thông tấn TASS ngày 16 tháng 1 rằng các xưởng đóng tàu của Nga đã sản xuất hoàn chỉnh một bộ ngư lôi hạt nhân Poseidon có thể được trang bị cho siêu tàu ngầm hạt nhân Belgorod. Nguồn tin cho biết tàu ngầm hạt nhân Belgorod sẽ được trang bị các vũ khí trong tương lai gần, và ngư lôi Poseidon đã hoàn tất thử nghiệm các bộ phận khác nhau, bao gồm cả hệ thống đẩy. Poseidon có một lò phản ứng hạt nhân để tạo ra lực đẩy và có thể mang đầu đạn hạt nhân. Những tiết lộ đầu tiên về việc phát triển ngư lôi này đã được Nga công bố vào năm 2015. Loại vũ khí này chưa chính thức đi vào hoạt động trong quân đội. Theo RT, Poseidon được thiết kế như một vũ khí hủy diệt hàng loạt, khó có thể tránh chặn. Nó có thể xóa sổ các căn cứ quân sự,
nhà máy đóng tàu và các nhóm tàu sân bay. Vũ khí cũng có thể gây thiệt hại lớn cho các thành phố ven biển trong trường hợp xảy ra chiến tranh hạt nhân toàn diện. Với khả năng san phẳng dữ dội, Poseidon còn được truyền thông Nga gọi là ngày tận thế. Mặc dù có rất ít thông tin chi tiết về công bố về ngư lôi Poseidon, thì vũ khí này được cho là cần một phương tiện chuyên dụng để triển khai. Quân đội Nga đã thông báo nước này có kế hoạch chế tạo 4 tàu ngầm hạt nhân cho nhiệm vụ trên. Theo RT, chiếc đầu tiên trong số đó là Belgorod được hoàn thành năm 2019 và đi vào biên chế vào tháng 7 năm ngoái. Hiện không rõ có bao nhiêu ngư lôi Poseidon được trang bị cho tàu ngầm này. Hầu hết các đánh giá cho thấy là tàu ngầm này có thể chở tới 6 ngư lôi, nhưng một số đánh giá cho rằng tàu ngầm có thể triển khai tới 8 ngư lôi. Được biết, tàu Belgorod có lượng rẽ nước là 30.000 tấn và chiều dài kỷ lục là 184 mét. Ngư lôi Poseidon được cho là dài khoảng 16 đến 24 mét. Thưa quý vị, Nga đang tăng cường sử dụng các hệ thống phòng không S-300 và S-400 để tấn công vào các mục tiêu trên mặt đất. Theo Reuters, ngày 16 tháng 1, dẫn lời người phát ngôn không quân Ukraine, điều này cho thấy là kho tên lửa đạn đạo của Moscow đang cạn kiệt. Ông Yuri Ignat, trích thông tin tình báo Ukraine, tuyên bố rằng Nga chỉ còn chưa đến 100 quả đạn đạo Iskander hiện đại. Vì thế ông nói rằng Nga đang sử dụng các hệ thống S-300 và S-400 vì số lượng dồi dào. Đối phương đang cố khai thác tiềm năng của họ bởi vì có rất nhiều tên lửa S-300 đã được sản xuất. Người phát ngôn không quân Ukraine nói trong cuộc họp ở Kiev. Hồi tháng trước, Bộ Quốc phòng Anh thông báo Nga có khả năng sử dụng một phần lớn kho dự trữ tên lửa đạn đạo tầm ngắn SS-26 Iskander. Loại tên lửa có thể mang đầu đạn nặng 500 kg với tầm bắn 500 km. Bộ Quốc phòng Nga chưa bình luận về những tuyên bố này. Dự trữ vũ khí ngày càng cạn kiệt có thể trở thành vấn đề chính đối với Nga và Ukraine trong cuộc xung đột vốn kéo dài gần 11 tháng và chưa có dấu hiệu kết thúc. Hệ thống S-300 được phát triển bởi Liên Xô và đi vào hoạt động từ cuối những năm 1970 sau một thập kỷ phát triển. Moscow phát triển hệ thống S-400 để thay thế hệ thống S-300 đã cũ vào năm 2007. Ông Ignat cho biết, các lực lượng Nga ưu tiên sử dụng số lượng S-300 để chống lại các mục tiêu mặt đất, mặc dù S-400 cũng đang được sử dụng theo cách này. Theo vị quan chức, S-300 có thể được sử dụng để chống lại các mục tiêu mặt đất cách xa tới 150 km và là mối đe dọa đối với Ukraine. Hiện phía Nga chưa bình luận về nhận định trên của quan chức Ukraine. Giữa lúc ấy thì vẫn có nhiều lo ngại về sức mạnh quân sự của các nước viện trợ vũ khí cho Ukraine sau khi Thủ tướng Anh thông báo là sẽ viện trợ xe tăng chiến đấu chủ lực Challenger 2 để Ukraine đẩy lùi quân đội Nga. Một vị tướng hàng đầu của Anh cảnh báo rằng động thái sẽ khiến quân đội Anh tạm thời bị yếu đi. Theo đài Sky News ngày 17 tháng 1 cho hay. Tổng tham mưu trưởng quân đội Anh tướng Patrick Sanders phát biểu rằng Ukraine cần vũ khí và sẽ sử dụng chúng một cách hiệu quả. Theo ông, động thái sẽ khuyến khích các nước khác hành động tương tự. Tuy nhiên, vị tướng Anh cũng thừa nhận rằng việc viện trợ sẽ khiến quân đội Anh quốc tạm thời yếu đi. Điều đó là không thể phủ nhận, ông nói. Nhưng việc đảm bảo rằng Nga sẽ thất bại ở Ukraine sẽ giúp chúng ta an toàn hơn. Và với tư cách là một thành viên hàng đầu của NATO, liên minh phòng thủ mạnh nhất thế giới, chúng ta được bảo vệ bởi nguyên tắc phòng thủ tập thể. Sky News dẫn lời vị tướng Anh cho hay. Trước đó, Thủ tướng Anh Rishi Sunak trong cuộc điện đàm ngày 14 tháng 1 với Tổng thống Ukraine Zelensky đã cam kết hỗ trợ xe tăng Challenger 2 cho Kiev. Theo nhà lãnh đạo Anh, quyết định thể hiện quyết tâm gia tăng ủng hộ cho quốc gia Đông Âu. Anh là cường quốc phương Tây đầu tiên công khai cam kết viện trợ xe tăng chiến đấu chủ lực cho Ukraine. Pháp vào ngày 4 tháng 1 đã cam kết gửi cho Ukraine xe tăng chiến đấu hạng nhẹ AMX-10RC. Thưa quý vị, một chiến đấu cơ phản lực Su-27 thuộc hạm đội Baltic của Nga đã xuất kích để theo sát một máy bay P-3C Orion của không quân Đức gần biên giới Nga. Hãng thông tấn TASS dẫn lời Trung tâm Kiểm soát Quốc phòng Quốc gia Nga nói với báo giới ngày 16 tháng 1. Theo Trung tâm, cơ quan kiểm soát không phận Nga đã phát hiện một mục tiêu trên không đang tiến gần đến biên giới Nga trên biển Baltic. Một máy bay chiến đấu Su-27 của hạm đội Baltic đã làm nhiệm vụ để xác định mục tiêu và ngăn chặn nó không vượt qua biên giới quốc gia. Trung tâm cho biết thêm, phi hành đoàn của máy bay đã xác định mục tiêu là máy bay trinh sát P-3C Orion của không quân Đức. Cơ quan này lưu ý các hoạt động của máy bay chiến đấu Nga tuân thủ quy tắc quốc tế về việc sử dụng không phận trên vùng biển trung lập. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, theo tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng, tàu sân bay nội địa đầu tiên của Trung Quốc, Sơn Đông, đã dẫn đầu một nhóm tấn công tiến hành cuộc tập trận bắn đạn thật cường độ cao ở Biển Đông. Đội tàu này gồm 4 tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường, trong đó có một tàu thuộc Type 055. Diễn biến trên xảy ra khi các nhóm tác chiến tàu sân bay của Mỹ tiến hành các hoạt động huấn luyện trong khu vực. Theo một thông báo trên tài khoản WeChat của Hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA, các cuộc tập trận đối đầu đã bắt đầu vào tuần trước khi Tết Nguyên đán đến gần. Các chuyên gia quốc phòng cho rằng PLA đang ở trong tình trạng cảnh giác cao độ, đặc biệt là khi các cuộc so kè giữa Mỹ và Trung Quốc đã gia tăng trong khu vực vào các dịp lễ lớn. Bưu điện Hoa Nam buổi sáng cho biết, diễn biến trên xảy ra sau khi hạm đội 7 của Hải quân Mỹ báo cáo rằng các nhóm tác chiến tàu sân bay
USS Nimitz đã bắt đầu tiến hành các hoạt động thường lệ trong khu vực, bao gồm các đợt huấn luyện tấn công trên biển, tập huấn cất và hạ cánh máy bay, cũng như tác chiến chống ngầm. Chu Thần Minh, một nhà nghiên cứu tại Viện Nghiên cứu Khoa học và Công nghệ Quân sự Yuan Wang ở Bắc Kinh đã nói rằng Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc buộc phải cảnh giác cao độ vì trong những năm gần đây, quân đội Mỹ đã triển khai thêm máy bay và tàu chiến ở bờ biển phía đông nam của Trung Quốc trong đợt Tết Nguyên đán. Theo ông Chu, một máy bay do thám Boeing RC-135 của Mỹ đã áp sát các thành phố Thượng Hải và Thanh Đảo thuộc miền đông Trung Quốc vào ngày 7 tháng 1. Ông lưu ý thêm rằng PLA rất khó dự đoán động cơ của các động thái khiêu khích từ quân đội Mỹ vì hai nước vẫn chưa giải quyết được bất đồng về trật tự hàng hải. Gần đây đã có một cuộc va chạm giữa hai tiêm kích J-11 của PLA và một máy bay do thám của Mỹ trên Biển Đông. Bắc Kinh và Washington đã đổ lỗi cho nhau. Ông Chu nhận định rằng Mỹ có thể tiến hành các cuộc tập trận tự do hàng hải và các chuyến bay trong khu vực mà không có bất kỳ hạn chế nào vì họ chưa ký Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển. PLA lo ngại các cuộc xâm nhập của máy bay và tàu Mỹ có thể gây ra bất ổn và nguy cơ xung đột. Ông Chu cũng đề cập rằng mặc dù PLA thường điều các tàu chiến như tàu khu trục để giám sát các nhóm tác chiến tàu sân bay Mỹ trong khu vực, tuy nhiên việc Trung Quốc cử một nhóm tấn công do tàu sân bay dẫn đầu là động thái bất thường. Thưa quý vị, Politico trích dẫn các nguồn tin cho biết là Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã sẵn sàng tới Bắc Kinh vào ngày 5-6 tháng 2 để hội đàm với người đồng cấp Trung Quốc Tần Cương. Ngoại trưởng Blinken có thể sẽ thảo luận với người đồng cấp Trung Quốc về cuộc xung đột ở Ukraine và kho vũ khí hạt nhân của Bắc Kinh. Cùng với đó là thúc đẩy nỗ lực hợp tác chống buôn bán chất cấm, cũng như thảo luận về vấn đề trả tự do cho các công dân Mỹ đang bị giam giữ ở Trung Quốc. Ông Blinken cũng được cho là sẽ nêu vấn đề nối lại các cuộc đối thoại quân sự sau thời gian bị đình chỉ do chuyến thăm hồi tháng 8 năm 2022 của Chủ tịch Hạ viện Mỹ, lúc đó là bà Nancy Pelosi, tới Đài Loan. Bộ Ngoại giao Mỹ và Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington vẫn chưa xác nhận thông tin về chuyến thăm sắp tới của Ngoại trưởng Blinken. Tại cuộc gặp bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 ở Indonesia hồi tháng 11, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đồng ý sẽ tổ chức chuyến thăm của ông Blinken tới Trung Quốc vào đầu năm 2023. Hôm 16 tháng 1, tạp chí phố Wall cho biết Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen sẽ gặp Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc tại Thụy Sĩ vào ngày 18 tháng 1. Theo Politico, các quan chức Mỹ và Trung Quốc gần đây đã nối lại liên lạc vốn đã bị gián đoạn sau chuyến đi của bà Pelosi. Bà Yellen đang xem xét đến Trung Quốc sau chuyến thăm của ông Blinken, tờ báo cho biết thêm. Kyodo News dẫn nguồn tin chính phủ Nhật Bản cho biết là Thủ tướng Đức Olaf Scholz đang lên kế hoạch thăm Nhật Bản vào tháng 3 để hội đàm với người đồng cấp Nhật Fumio Kishida. Tokyo và Berlin đang xây dựng quan hệ chặt chẽ hơn giữa bối cảnh toàn cầu có nhiều thách thức, nhất là sau khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự ở Ukraine. Trong chuyến thăm, ông Scholz và ông Kishida dự kiến khởi động các cuộc đàm phán liên chính phủ bao gồm giữa các bộ trưởng hai nước để thảo luận về các vấn đề khủng hoảng năng lượng và lương thực. Đặc biệt là sau khi xung đột giữa Nga và Ukraine tác động nghiêm trọng đến chuỗi cung ứng, ảnh hưởng đến nỗ lực duy trì tăng trưởng kinh tế. Đức đã có các khuôn khổ thảo luận song phương với Trung Quốc, Ấn Độ và các nước khác. Vào tháng 4 năm ngoái, ông Kishida đã đồng ý với ông Scholz về việc tổ chức các cuộc đối thoại tương tự giữa Nhật Bản và Đức. Theo Kyodo News, khi Đức tăng cường can dự vào khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương trong những năm gần đây, Nhật Bản đang tìm cách tăng cường quan hệ với nước này để hiện thực hóa một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và cởi mở. Một tầm nhìn được coi là đối trọng với sức mạnh kinh tế và quân sự ngày càng tăng của Trung Quốc ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Ông Scholz sẽ trở thành người cuối cùng trong số các nhà lãnh đạo G7 gặp ông Kishida sau khi Nhật Bản đảm nhận chức chủ tịch nhóm này vào năm nay. Tuần trước, ông Kishida đã đến thăm 5 thành viên của G7 là Anh, Canada, Pháp, Ý và Hoa Kỳ, đồng thời đồng ý với lãnh đạo các nước về việc đồng lòng hướng tới một hội nghị thượng đỉnh G7 thành công. Được biết, hội nghị sẽ được tổ chức từ ngày 19 đến 21 tháng 5 tại Hiroshima. Ông Kishida vốn là người con của Hiroshima, nơi bị tàn phá bởi vụ ném bom nguyên tử của Hoa Kỳ vào tháng 8 năm 1945. Tại hội nghị thượng đỉnh G7, ông có mục tiêu đưa ra tầm nhìn về một thế giới không có vũ khí hạt nhân. Liên quan đến Triều Tiên, hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc đưa tin Bình Nhưỡng dự kiến triệu tập một cuộc họp quốc hội quan trọng trong tuần này, giữa bối cảnh giới quan sát đang băn khoăn liệu nhà lãnh đạo Kim Jong-un có tham dự cuộc họp để đưa ra một thông điệp khác về nỗ lực phát triển vũ khí hạt nhân và các loại khí tài chủ lực khác của Triều Tiên hay không. Được biết, Triều Tiên đã bí mật lên kế hoạch tổ chức kỳ họp thứ 8 của Hội đồng Nhân dân tối cao SPA lần thứ 14 diễn ra hôm 17 tháng 1 nhằm thảo luận về các nhiệm vụ chính sách, ngân sách nhà nước và vấn đề tổ chức bộ máy cho năm 2023. Các phương tiện truyền thông Triều Tiên không đưa tin liệu cuộc họp đã bắt đầu hay chưa. Theo Yonhap, cuộc họp được cho là sẽ kéo dài ít nhất 2 ngày, kết quả sẽ được công bố sau đó. Được biết, SPA là cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất theo hiến pháp của Triều Tiên. Tuy nhiên, cơ quan này thực chất chỉ đưa ra những quyết định của Đảng Lao động cầm quyền. Các nhà quan sát cho biết SPA được kỳ vọng sẽ thông qua các quyết định quan trọng được đưa ra tại cuộc họp toàn thể của Đảng Lao động cầm quyền Triều Tiên được tổ chức vào cuối tháng 12 năm 2022.
Trong cuộc họp đảng, nhà lãnh đạo Triều Tiên đã kêu gọi phát triển kho vũ khí hạt nhân của nước này theo cấp số nhân, đồng thời xác định Hàn Quốc là kẻ thù của Bình Nhưỡng. Các chuyên gia nhận định một trong những điểm đáng quan tâm của cuộc họp SPA là liệu ông Kim sẽ sử dụng phiên họp này để gửi thông điệp tới Hàn Quốc hay Hoa Kỳ. Trong một phiên họp SPA vào tháng 4 năm 2019, ông Kim đã bày tỏ sẵn sàng tổ chức hội nghị thượng đỉnh lần thứ 3 với Tổng thống Mỹ khi đó là ông Donald Trump. Trước đó, hội nghị thượng đỉnh lần thứ 2 tổ chức vào đầu năm 2019 không đem lại thỏa thuận sau cùng. Trong cuộc gặp vào tháng 9 năm 2021, lãnh đạo Triều Tiên cho biết ông sẽ khôi phục quan hệ song phương đã bị cắt đứt. Tại một cuộc họp của SPA vào tháng 9 năm 2022, ông Kim Jong-un đã công khai tuyên bố hợp pháp hóa vũ khí hạt nhân khi Quốc hội nước này thông qua luật mới cho phép tấn công hạt nhân phủ đầu. Triều Tiên đã bắn khoảng 70 tên lửa đạn đạo vào năm ngoái, số lượng nhiều nhất trong một năm, bao gồm cả vụ bắn tên lửa đạn đạo xuyên lục địa Hwasong-17 hôm 18 tháng 11 năm 2022, trong bối cảnh có nhiều đồn đoán rằng nước này có thể tiến hành một vụ thử hạt nhân trong tương lai gần. Một số nhà quan sát cho rằng ông Kim có thể không tham dự cuộc họp của SPA do nước này có thể sẽ tập trung vào việc chuẩn bị các sự kiện kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Triều Tiên vào ngày 8 tháng 2. Các mục khác trong chương trình nghị sự của phiên họp SPA có thể bao gồm các vấn đề về công việc của Văn phòng Công tố Trung ương và vấn đề thông qua luật bảo vệ phương ngữ Bình Nhưỡng. Theo Yonhap, Triều Tiên dường như đang thắt chặt sự kiểm soát của nhà nước đối với việc kỷ luật người dân và các luồng văn hóa, thông tin bên ngoài. CNN chỉ ra châu Á đang có nguy cơ đối mặt với một cuộc chạy đua vũ trang vượt ngoài tầm kiểm soát, một điều mà khu vực này chưa từng đối mặt. Đó là màn đối đầu của 3 cường quốc hạt nhân lớn và một cường quốc đang tăng tốc phát triển, hay nói cách khác là giữa 3 nền kinh tế lớn nhất thế giới và cả các liên minh hàng chục năm tuổi. Tất cả đều tranh giành lợi thế ở một số vùng biển và đất liền trong khu vực có nhiều tranh chấp nhất trên thế giới. Cụ thể hơn, một bên là Hoa Kỳ và các đồng minh Nhật Bản, Hàn Quốc, một bên khác là Trung Quốc và đối tác Nga, bên thứ ba là Triều Tiên. Theo phân tích của CNN, với việc mỗi bên đều muốn đi trước bên khác một bước, tất cả đều bị cuốn vào một vòng luẩn quẩn và có xu hướng vượt khỏi tầm kiểm soát. Rốt cuộc sự kìm hãm của một bên lại thúc đẩy bên khác trỗi dậy. Ike Panda, một chuyên gia chính sách hạt nhân tại quỹ Carnegie vì hòa bình quốc tế, nói với CNN: "Chúng tôi sẽ tiếp tục chứng kiến những căng thẳng ở Đông Á nơi không có biện pháp kiềm chế và không có hiệp ước kiểm soát vũ khí." Theo CNN, chuyến thăm của Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đến Washington trong tuần qua đã nêu bật vấn đề đó. Ông Kishida đã hội đàm với Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden và bày tỏ quan ngại về các hoạt động quân sự của Trung Quốc ở biển Hoa Đông và việc Bắc Kinh phóng tên lửa đạn đạo qua đảo Đài Loan, qua đó đáp xuống vùng biển Nhật Bản vào tháng 8 năm 2022. Ông Kishida đã nói rằng Nhật Bản, Mỹ và châu Âu phải đoàn kết để ngăn tình trạng một bên thay đổi trật tự quốc tế. Thông điệp trên được Thủ tướng Nhật đưa ra chỉ vài ngày sau khi các bộ trưởng Hoa Kỳ và Nhật Bản cảnh báo việc Trung Quốc liên tục mở rộng và tăng tốc phát triển kho vũ khí hạt nhân. Tuy nhiên, theo Triều Tiên và Trung Quốc, chính Nhật Bản mới là bên gây hấn, nhất là khi Tokyo gần đây đã cam kết tăng gấp đôi chi tiêu quốc phòng, đồng thời mua vũ khí có khả năng tấn công các mục tiêu bên trong lãnh thổ Trung Quốc và Triều Tiên. Nỗi lo ngại càng gia tăng khi Hoa Kỳ có kế hoạch triển khai thủy quân lục chiến trên các hòn đảo phía nam của Nhật Bản, trong đó bao gồm các tên lửa chống hạm di động mới, nhằm ngăn chặn bất kỳ cuộc tấn công phủ đầu nào từ Bắc Kinh. Đối với Mỹ và Nhật Bản, những động thái như vậy là để răn đe, còn Bắc Kinh họ cho đó là hành động leo thang căng thẳng. Thưa quý vị, Thương vụ Mỹ bán máy bay chiến đấu F-16 cho Thổ Nhĩ Kỳ có thể gặp trở ngại khi một thành viên của Thượng viện Mỹ vừa tuyên bố sẽ phản đối thỏa thuận này. Đài RT ngày 16 tháng 1 cho hay. Cụ thể, trong tuyên bố hôm 13 tháng 1, Thượng nghị sĩ Bob Menendez, đảng viên Đảng Dân Chủ của bang New Jersey, cực lực phản đối đề xuất bán máy bay F-16 mới của Mỹ cho Thổ Nhĩ Kỳ, với cáo buộc chính quyền Ankara coi thường nhân quyền và vi phạm luật pháp quốc tế, đồng thời tham gia vào các hành vi gây bất ổn cho các quốc gia láng giềng là đồng minh NATO. Chỉ khi nào Thổ Nhĩ Kỳ chấm dứt đe dọa và thay đổi chính sách nhân quyền, nghĩa là trả tự do cho các nhà báo và các đối thủ đối lập chính trị, đồng thời hành động như một đồng minh đáng tin cậy, thì tôi mới chấp nhận thương vụ này, ông Menendez cho biết. Được biết, với tư cách là Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện, ông Menendez là tiếng nói có ảnh hưởng đối với quyết định bán vũ khí và có thể thúc đẩy một nghị quyết lên án thỏa thuận với Thổ Nhĩ Kỳ. Sau phát biểu của ông Menendez, phát ngôn viên Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng Washington đang đưa ra quá nhiều yêu cầu xung quanh thỏa thuận với Ankara. Họ lại tiếp tục không chấp thuận bán máy bay, trước đó là F-35 rồi đến F-16, thật không công bằng, bởi nếu phản ứng họ lại đổ lỗi cho chúng tôi, luôn có một lý do nào đó, phát ngôn viên Thổ Nhĩ Kỳ nhận xét. Theo đài RT, vào năm 2019, Washington từng loại bỏ tư cách đối tác mua máy bay chiến đấu mới nhất F-35 của Thổ Nhĩ Kỳ, sau khi Ankara mua hệ thống phòng không S-400 do Nga sản xuất. Sau đó vào tháng 10 năm 2021, Thổ Nhĩ Kỳ đề xuất mua 40 chiếc F-16 mới của Mỹ, cùng với 80 bộ dụng cụ hiện đại để nâng cấp phi đội hiện có. Theo nhận định của tạp chí Phố Wall, việc Mỹ chuyển giao F-16 cho Thổ Nhĩ Kỳ còn phụ thuộc vào việc chính quyền Ankara có chấp thuận cho Thụy Điển và Phần Lan gia nhập NATO trong thời gian tới hay không.
Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian dự kiến đến thăm Thổ Nhĩ Kỳ vào ngày 17 tháng 1. Theo hãng tin Sputnik, ông có kế hoạch gặp mặt một số quan chức cấp cao để thảo luận về tình hình ở Syria cũng như các cuộc đàm phán gần đây giữa các bộ trưởng quốc phòng Nga, Syria và Thổ Nhĩ Kỳ. Ngoại trưởng Iran đến thăm Thổ Nhĩ Kỳ theo lời mời của người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu. Sputnik cho biết, trong chuyến thăm của mình, ông Amir Abdollahian sẽ gặp một số quan chức để thảo luận về quan hệ song phương, các sự kiện gần đây và tình hình ở Syria. Ngoài ra, một trong những chủ đề thảo luận có thể sẽ là thời điểm Tổng thống Iran Ebrahim Raisi đến thăm Thổ Nhĩ Kỳ. Vào tháng 12 năm 2022, Bộ trưởng Quốc phòng Nga, Syria và Thổ Nhĩ Kỳ đã tổ chức các cuộc đàm phán ba bên tại Moscow để thảo luận về cách giải quyết cuộc khủng hoảng Syria. Các cuộc đàm phán đánh dấu cuộc gặp chính thức đầu tiên giữa các chỉ huy quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ và Syria sau 11 năm. Trong cùng tháng, Ankara đề nghị các ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ, Syria và Nga tổ chức một cuộc gặp vào tháng 2 năm 2023. Cuộc chiến ở Syria đã diễn ra từ năm 2011 với các lực lượng của Tổng thống Bashar al-Assad, chiến đấu với các nhóm nổi dậy vũ trang khác nhau. Kể từ năm 2016, các lực lượng vũ trang Thổ Nhĩ Kỳ cũng đã tiến hành các chiến dịch trên không và trên bộ ở Syria chống lại Đảng Công nhân Người quốc PKK, lực lượng muốn thiết lập quyền tự trị của người quốc ở Thổ Nhĩ Kỳ. Damascus đã nhiều lần gọi sự hiện diện của lực lượng Thổ Nhĩ Kỳ ở biên giới Syria là bất hợp pháp và kêu gọi Ankara rút quân. Cục Thống kê Trung Quốc ngày 17 tháng 1 thông báo tăng trưởng kinh tế năm 2022 của nước này đã giảm xuống mức thấp nhất trong gần nửa thế kỷ. Nguyên nhân do quý tư năm ngoái chịu ảnh hưởng nặng nề bởi các biện pháp hạn chế Covid-19 và sự sụt giảm của thị trường bất động sản. Ông Kang Ye, người đứng đầu Cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc, đã tuyên bố tại một cuộc họp báo rằng GDP năm 2022 đã tăng 3%. Đây là mức tăng thấp nhất kể từ năm 1976. Trong khi đó, theo Reuters, tỷ lệ sinh của Trung Quốc năm 2022 là 6,77 ca sinh trên 1.000 người. Đây là tỷ lệ sinh thấp kỷ lục được ghi nhận. Dữ liệu của Cục Thống kê cũng cho thấy nền kinh tế đã tạo ra 12,06 triệu việc làm ở thành thị năm 2022, trong khi tình hình việc làm của Trung Quốc nhìn chung là ổn định và nền kinh tế có thể sẽ cải thiện vào năm 2023. Ông Kang nói thêm. Thưa quý vị, hãng tin Reuters cho biết nước đã dâng cao trên các con đường ở thành phố Sacramento của Mỹ sau khi nhiều cơn bão dữ dội đổ bộ vào bang California. Hình ảnh của hãng tin Reuters cho thấy nước lũ dâng cao trên các con đường của thành phố Sacramento hôm 16 tháng 1 sau khi một đợt bão dữ dội khiến ít nhất 19 người thiệt mạng, cuốn trôi nhiều ngôi nhà và buộc hàng nghìn người ở bang California phải sơ tán. Tổng thống Joe Biden đã chấp thuận yêu cầu tuyên bố tình trạng thảm họa của bang California, đồng thời cung cấp các khoản tài trợ để phục hồi ở 3 quận bị ảnh hưởng nặng nề nhất là Merced, Sacramento và Santa Cruz. Vào lúc này, tuyên bố khẩn cấp của địa phương và các tiểu bang vẫn còn hiệu lực ở Los Angeles và hàng chục quận khác khi các đội cứu hộ bắt đầu công tác tìm kiếm nạn nhân. Được biết, mặc dù chính quyền bang California dự kiến mưa sẽ tạnh hôm 16 tháng 1, các nhà dự báo thời tiết cảnh báo có thể xảy ra hiện tượng tràn bùn hoặc lở đá ở các hẻm núi và đồi dốc do mưa và tuyết kéo dài suốt 3 tuần đã làm cho mặt đất bão hòa. Theo Reuters, cơ quan thời tiết của Mỹ dự báo khu vực từ San Francisco đến trung tâm California có thể xảy ra các đợt mưa bão nhỏ kéo dài từ đầu ngày 16 tháng 1, trong khi đó tuyết vẫn tiếp tục rơi ở khu vực chân núi Sierra. Để kết thúc chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh nhộn nhịp của du khách nước ngoài đến thăm Wat Arun, còn được gọi là chùa Bình Minh. Nhiều du khách đã chọn cho mình những bộ trang phục truyền thống Thái Lan đặc sắc để lưu giữ khoảnh khắc đáng nhớ ở xứ chùa vàng. Nhiều bài đánh giá trên mạng xã hội và hình ảnh từ các bộ phim truyền hình lịch sử Thái Lan đã khiến những công trình kiến trúc ở xứ chùa vàng trở thành điểm thu hút du khách nhiều nước. Một du khách tên là Ashley Langton đến từ Anh cho biết, trong bộ trang phục truyền thống là điểm nổi bật của lịch sử văn hóa Thái Lan. Bạn sẽ nhận ra tầm quan trọng và ý nghĩa của trang phục truyền thống đối với Thái Lan và đặc biệt là phụ nữ nước này. Nhiều cửa hàng cho thuê quần áo truyền thống của Thái Lan nằm dọc các con phố gần ngôi đền, tạo cơ hội để du khách được chọn các bộ trang phục ưa thích và chụp ảnh khi viếng thăm ngôi đền. Giá thuê dao động từ 4,53 đô đến 12 đô la trong 2 giờ, tùy vào phụ kiện đi kèm. Theo một quản lý cửa hàng cho thuê quần áo truyền thống, việc các du khách đến thăm đền thờ để giúp thúc đẩy nền kinh tế và tăng doanh số bán hàng. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.